Hi, xin chào các bạn, mình là Béo. Chào mừng mọi người đã đến với video thứ 6 của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ cùng với cả các bạn bóc cái thùng siêu to khổng lồ. này ra nhá. Mình đã qua Ghana được 2 năm rồi và tầm khoảng 1 tháng rưỡi trước thì mình đã chuyển sang một thành phố mới để mà bắt đầu cái việc học đạp của mình, như là trong cái video ngày đầu tiên đi học của mình đã giới thiệu. Mình sẽ để phần link ở bên dưới nhé mọi người. Mình đã phải để lại cái đống sách của mình tại thành phố cũ, tại vì là như mọi người đã thấy thì mình không thể nào mà cầm cái thùng này lên sân bay và vác nó sang thành phố khác được. Vậy nên là mình đã phải nhờ một số các bạn của mình gửi cái thùng này qua đường bưu điện cho mình để thử. Và hôm nay thì nó đã tới rồi. Thật ra là nó đã tới được từ tầm khoảng 2 tuần trước rồi, nhưng mà mình lười bóc ấy. Trong video này thì mình sẽ chia làm 2 phần. Một thì sẽ là bóc cái thùng này ra để cho mọi người xem là sách của mình nhiều như thế nào. Phần thứ hai thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một vài quyển sách mà theo mình nghĩ là khá là hay và mọi người có thể tham khảo và đọc thử. Hello there. Thật ra thì ngoài cái đống sách của mình ra thì mình còn có một vài những cái thứ đồ khác, như là mấy cái bộ bài tarot mà mình có sưu tầm, hoặc là những cái album, hoặc là những cái album K-pop mà mình rất là thích. Đối với mình thì cái đống này nó cũng không phải thuộc dạng nhiều lắm, và có khá là nhiều người bảo mình là tại sao không bỏ lại cái đống này hoặc là bán cái đống này đi, thì mình cũng không biết nữa. Là mình rảnh tháng á. Và đây sẽ là phần 2 của cái video này. Trong phần 2 này thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người một vài những cái tiểu thuyết mà mình cảm thấy là khá là hay và đáng đọc mà mình đã từng đọc thử qua. Mình cũng sẽ chia phần này ra thành 2 phần nhé mọi người. Phần 1 thì mình sẽ tóm tắt lại nội dung của cái quyển tiểu thuyết ấy qua cách của mình. Và phần 2 thì mình sẽ nêu ra một vài cái điểm mà mình cảm thấy là mình thích về cái tiểu thuyết này. Và điều đó thì dĩ nhiên đồng nghĩa với việc là mình sẽ phải spoil một vài nội dung của quyển sách rồi. Cho nên là những ai mà kiểu không thích coi thì có thể skip cái phần này nhé. Mình cũng muốn nói luôn thì các sách mình đọc đều là bản tiếng Anh, và mình không có chắc là đã có bản dịch sang tiếng Việt đầy đủ chưa. Vậy nên là nếu mà chưa thì mọi người hãy thông cảm cho mình nhé. Mà thật ra thì mình thấy là các bạn cứ đọc đi, tại vì những cái quyển sách mà mình giới thiệu ấy, mình cảm thấy là nó không khó đọc cho lắm. Vậy nên là mọi người hãy mua về và thử đọc, coi như là một cơ hội để rèn luyện và học tập tiếng Anh. Quyển đầu tiên thì sẽ là The Bow Tie at the End. Mình sẽ để cái phần tóm tắt nội dung của tác giả phía bên này nhé. Mọi người có thể dừng lại và đọc nếu mà muốn. Còn đối với bản thân mình thì cuốn sách này nói về 2 thằng thanh niên. Chúng nó được thông báo là trong vòng 24 giờ tới Chúng nó sẽ chết. và hai bạn ấy tìm được nhau cùng một cái app như kiểu là Tinder dành cho người Sắp chết đi. Và mặc dù hai bạn ấy sắp lên bàn thờ đến nơi rồi nhưng mà lại không ở nhà cho lành, và lại dắt tay nhau ra ngoài đường đi phiêu lưu du ký. Và hai bạn ấy có chết hay không, có điều gì sẽ xảy ra và cứu vớt lại cuộc sống của hai bạn hay không, mọi người hãy cùng đọc để mà biết thêm nhé. Nếu các bạn mà không muốn được spoil cái gì thì hãy skip cái phần này nhé. Điều mà mình thích ở cái quyển sách này có lẽ là cái cách mà tác giả đã đặt ngay cái kết của câu chuyện lên phần tiêu đề của quyển sách. Đúng rồi đấy, hai đứa nó sẽ Chết rồi. Nhưng mà có một cái điều thú vị đấy là mỗi trang sách mọi người lật ra, mỗi trang sách mà mọi người đọc thì mọi người lại cầu mong có một cái điều gì đấy sẽ xảy ra để mà cứu hai cái thằng điên này. Ngoài ra thì mình cũng khá là thích cái cách mà tác giả gửi gắm thông điệp là hãy biết quý trọng thời gian và hãy sử dụng nó một cách thông minh và làm những điều mình thích, chứ không thì mai chết thì ai mà làm cho mày. Sách thứ hai mà mình muốn giới thiệu mọi người chính là All the Lights We Cannot See.
Quyển sách này nói về cuộc đời của hai bạn không biết gì nhau, ở hai nước khác biệt nhau, nhưng mà lại có một mối liên kết khá là đặc biệt. Không phải cái này đâu nhá, không phải cái này. Quyển sách này diễn ra vào thời chiến tranh, một người thì ở trong quân đội và người còn lại thì đang chạy trốn khỏi sự tàn phá của cuộc chiến này. Chiến tranh đã hành hai bạn vật vã ra sao? Hai bạn ấy có kết nối như thế nào? Mọi người hãy cùng đọc và tự tìm hiểu nhé. Mình thích quyển sách này tại vì là mình thích cái kết của nó. Tại vì quyển sách này nó có hai nhân vật khác nhau, vậy nên là nó cũng sẽ có hai cái kết khác nhau, vui và một buồn. Và thật ra thì đây cũng chính là cái cách mà mình suy nghĩ khi mà mình liên tưởng tới thời bom đạn ấy. Dù có thắng có thua cuộc chiến nhưng mà kiểu đôi bên vẫn sẽ có sự thua thiệt nhất định. Vậy thì đánh làm gì, đúng không? Và một điều mình thích ở quyển sách này nữa đấy chính là ở gần cuối câu chuyện thì hai người này đã gặp nhau và giúp đỡ nhau. Điều này có nghĩa là sao? Điều này có nghĩa là kể cả trong lúc mà hoạn nạn nhất, trong lúc mà gian nan nhất, trong lúc mà kiểu cùng khốn khổ nhất thì con người vẫn có thể cho nhau lòng tốt. Quyển sách thứ ba mà mình muốn nhắc tới đấy chính là Seven Husbands of Evelyn Hugo. Quyển sách này nói về một mẹ diễn viên nổi tiếng phải gọi là bậc nhất. Một hôm nọ thì bà hẹn gặp một con phóng viên không tiếng tăm gì và nũng nịu đòi nó viết một cái gọi là quyển sách kể về cuộc đời của bà và cái cách mà bà ấy đã đạt được cái danh hiệu như bây giờ. Và những cái bí mật sau màn ảnh thì nó chả có tốt đẹp gì cả. Tại sao bà ấy lại chọn nhỏ phóng viên đấy và những bí mật đằng sau màn ảnh là cái gì? Mọi người hãy mua và đọc thử nhá. Mình chọn quyển sách này là vì nó nói với cả mọi người là dù bạn có đỉnh của job như thế nào nhưng mà ai rồi cũng sẽ có những nỗi lòng, những tâm sự giấu kín mà ít ai có thể san sẻ cho được. Mình thích một điểm nữa là nhân vật chính nó bị đừng sao không mọi người? Cái bà này mình vừa thương vừa ghét cho cái nhân vật này. Thương tại vì là bà ấy đã sống một cuộc đời dựa trên chính những lời nói dối của bà ấy để mà bảo vệ cho những người mà bà ấy yêu thương cho đến lúc chết. Còn ghét thì do tính bà như quyển thứ tư mà mình muốn giới thiệu cho mọi người đấy chính là It Ends With Us. Quyển này nói về một chị gái lớn lên trong một gia đình đổ vỡ và có bạo lực gia đình. Chị ấy hứa với bản thân mình là mai sau sẽ không bao giờ giống mẹ của chị ấy. Xong rồi một hôm chị ấy cưới về một thằng chồng y hệt thằng cha của chị ấy. Chị ấy sẽ làm gì khi mà bây giờ vừa thương vừa ghét thằng hãm kia? Chị ấy có lại cuộc hôn nhân này và chịu đựng bạo hành để bảo vệ hạnh phúc gia đình không? Mọi người hãy cùng đọc nhé. Đây là một quyển sách hay tại vì là mình thấy nhân vật chính có một tính thực tế nhất định. Cái chuyện thì bà ấy sẽ bỏ thằng kia đi thôi, chứ không có kiểu mà em tin em sẽ thay đổi được anh ấy. Mình khá thích cái cách mà bà kết thúc một quan hệ độc hại này. Đấy chính là bà ấy có hỏi cái thằng chả kia là bây giờ con gái của mày mà ở trong một mối quan hệ như thế này thì mày sẽ nói gì với con gái của mày? Và thằng chả kia nó trả lời là ta sẽ bảo con gái ta là hãy bỏ thằng kia đi. Mọi người chưa hiểu thì có thể tua lại nhé. Ngoài ra thì câu kết của câu chuyện này cũng sẽ là cái câu tiêu đề luôn. Và cái kết này nó sẽ có hai tầng lớp. Tầng lớp đầu tiên thì đây sẽ là câu nói của chị ấy dành cho đứa con gái của mình là việc bạo hành gia đình sẽ chấm dứt từ đây khi mà chị ấy sẽ không chịu đựng những cú va đập nhẹ của người chồng chị nữa. Cái kết thứ hai thì chị ấy đã quay lại với anh bồ cũ hơn chục năm chưa gặp mặt và bây giờ đã là một sugar daddy mà lem. Và cuối cùng mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cuốn sách kiểu như là để đổi vị ấy. Quyển sách thứ 5 The Maidens. Mình sẽ cho mọi người một vài cái từ khóa nhá, chứ tóm tắt mãi thì cũng chán. Trong quyển sách này thì sẽ có chém giết người này, rất nhiều con điên vì tình này, có một hội kín được dẫn dắt bởi một giáo sư đại học này, sự thao túng trí óc này và animalistic sex. Cái này thì mình không muốn dịch nhá, tại vì là mình ngại nói về cái này trong tiếng Việt lắm. Và nhà mình cũng có thể đang xem video này. Mình thích cái quyển sách này tại vì là nó nói về cái cách mà mặc dù một người đã chết rồi nhưng vẫn có thể có một số ảnh hưởng nhất định đối với không gian thực tại. Người mà gây ra những vụ giết người ở trong cái quyển sách này là bồ của nhân vật chính đã chết trong một lần chơi ngu đi bơi vào mùa mưa bão. Còn tại sao mà thằng đấy giết được thì mọi người hãy đọc sách nhá. Mình cũng thích cái cảm giác mà nhân vật chính bị dắt mũi nữa mọi người ạ. Kiểu mọi người có hay đọc truyện Conan hay là truyện trinh thám như kiểu Sherlock Holmes ấy. Mình cảm thấy những cái nhân vật như vậy nó rất là thông minh luôn ấy. Và lúc nào mà mình đọc thì mình cũng cảm thấy mình rất ngu. Còn đâu cái con nhân vật chính trong này thì bị dắt mũi toàn tập. Vậy nên là mình cảm thấy là mình bớt ngu đôi phần. Đấy là hết tất cả những quyển sách mà mình khuyên là mọi người có thể nên đọc
và xem qua thử. Ngoài ra thì mình còn một số quyển sách khác mà mình đã đọc qua rồi và mình cũng cảm thấy nó khá là hay. Mọi người có thể xem thử nhá, mình sẽ giới thiệu ở đây luôn. Rồi, tự mình có Aristotle Dante Discover the Secret of the Universe. Maybe someday. We Were Liars và Girl, Woman, Other. Quyển này đọc ok đấy. Mình còn một vài quyển sách nữa chưa đọc mà mình nghĩ là nó khá là hay, tại vì là mình đã đọc qua cái phần tóm tắt của tác giả cũng như là một vài cái kiểu review trên mạng và mình thấy nó khá là hợp với bản thân mình. Đây, The Silent Patient cùng tác giả với cả The Maiden, What the Pesos cùng tác giả với cả They Both Die at the End, The Song of Achilles, Homegoing và The Midnight Library. Mọi người và đấy, thế là đã xong hết cái video thứ 6 của mình rồi. Mong là mọi người đã thích hoặc là tạm thích cái video này nhá. Mọi người có sách gì hay mà mọi người muốn gợi ý cho mình đọc không thì hãy comment cho mình biết nhá. Mọi người có muốn mình làm một video khác về sách như thế này và review những quyển sách mà mình vừa nãy mới nói không? Mọi người hãy cũng để lại và bình luận cho mình phía dưới nhá. Hẹn gặp lại mọi người vào những video sau nếu có.